Chung thu thập đi, một số người đánh nhau thôi. Lại nó cướp lại gỗ để nó kéo hết gỗ về kìa. Tràn hẳn vào trong nhà nó, tràn hẳn vào trong nhà nó, không cho nó ra ngoài. Nguyễn Quân với thằng Phong về chỗ lấy xe này. Thả tháp nó trước đi kìa. Xe chế rồi sao á? Tập trung lên bảo kê xe này. Nga Mi chạy hết vào gần xe để mù bảo vệ xe nào. Giữa nè, ai chế xe chế, còn ai lên lên nè. Nó anh em ơi, bắn xe của nó kìa. Bên này xong rồi, bên em xong rồi. Chung đánh vào chỉ mục tiêu vào cờ thôi.
Anh em chạy về kéo lấy 2 cái xe nữa.